Ở trong video trước thì chúng ta đã làm thành công cái form để chúng ta có thể thêm cái categories của mình vào trong cái database. Nhưng mà mỗi lần mình muốn mình xem thì mình lại phải vào trong cái PHP MyAdmin để mình xem mình tạo như thế nào. Bây giờ mình sẽ có thể đã có một ít dữ liệu trong này rồi, bây giờ mình có thể sử dụng cái câu lệnh truy vấn ở trong SQL để chúng ta có thể xuất cái dữ liệu ở trong cơ sở dữ liệu của mình ra ngoài cái trang web của mình, để mỗi lần mình xem mình không cần phải vào trong cái PHP MyAdmin. Thì mình sẽ xuất cái phần này ra. Bạn nhớ là mình làm categories thì cái này nó ở cái phần bên sidebar bên tay trái của mình, cho nên bây giờ mình phải mở code ra và mình tìm đến cái phần sidebar để chúng ta sẽ làm đến cái phần đó. Thì nếu mà bạn mở cái code của mình ra và bạn mở cái bài sidebar A và chúng ta, đây là cái code, nó là code tĩnh của mình, và bây giờ mình phải mở thêm cái phần index.php của mình ra xem, và mình phải, cái này bởi mình chỉ include cái header và sidebar thôi mà chưa có cái MySQL connections, cho nên mình sẽ copy cái phần này ở đây và chúng ta sẽ cho vào giữa hai cái này ở trên cái sidebar A này, bởi vì nó phải xuất hiện trước cái này thì nó mới có connect. Bây giờ mình nó ở ngoài rồi, ở cái sidebar này rồi, mình xem xong sidebar này. Sidebar là chính là trong cái include, trong cái phần include mình không cần hai cái dấu chấm này nữa. Mình sẽ lưu cái này lại và chúng ta sẽ vào cái phần sidebar và chúng ta sẽ xóa hết những cái này đi. Xóa hết những cái tĩnh này đi và chúng ta sẽ làm một cái nội dung động của mình. Thì ở dưới cái UL class chúng ta sẽ tạo thêm một cái phần PHP ở trong này. Và chúng ta sẽ sử dụng câu lệnh truy vấn ở trong PHP. Thì câu lệnh truy vấn là bạn học trong cái phần MySQL mà chúng ta đã đi qua, thì có nghĩa là cái câu lệnh select. Mình đặt một cái query. Query thì bằng là select everything from categories. Okay. Và mình sẽ có cái này là result thì sẽ bằng là MySQL query. Bây giờ chắc các bạn cũng hơi quen một chút rồi đúng không? Và mình gọi cái biến của mình ra là DBC, có nghĩa là cái resource link của mình. Và trong đó cái query của mình là cái query. Và chúng ta sẽ có cái phần order thì mình copy cái phần bên này cho nó lẹ, vì cái này viết hơi bị mất thời gian. Và mình sang cái phần này và mình là order nếu mà nó không connect được. Và sau khi connect xong và đã lấy được cái câu lệnh select rồi, bây giờ mình có thể là hiển thị nó ra, thì mình sẽ sử dụng một vòng lặp là while để hiển thị. Bởi vì bạn biết là khi mà mình dùng câu lệnh select thì nó trả về, nếu mà bạn xem ở trong cái PHP MyAdmin này thì nó sẽ trả về ba cái kết quả như thế này, lưu vào trong một cái biến. Thì do đó mình phải sử dụng một cái vòng lặp while như chúng ta đã học ở trước đây, là mình sẽ lập qua từng cái dữ liệu một và chúng ta sẽ hiển thị từng cái ra một. Thì cho nên mình phải dùng vòng lặp while thì mình mới hiển thị hết được ba cái này ra ngoài, chứ nếu không nó chỉ có là một thôi. Cho nên mình sẽ dùng một vòng lặp while. Thì mình đặt cái là tên là cat thì bằng MySQL fetch array. Và bây giờ mình muốn nó một cái dạng associative array chứ không phải là cái dạng thường nữa, không phải dạng number như lần trước, như là trong video trước mình làm. Cho nên mình sẽ chọn là cái error là cái resource link của nó ở đây, và trong đây mình chọn cái constant, cái hằng số của nó là MySQL associate. Okay. Và đấy là cái vòng lặp while, và chúng ta sẽ hiển thị từng cái ra một. Thì mình là echo, thì mình có thể copy cái này, khỏi copy thì mình gõ luôn đi, list này href thì bằng, và đây xong mình sẽ đóng cái này lại. Đấy, và sau mình sẽ nối với một cái biến nữa, và trong này mình sẽ đóng cái thẻ A này lại và mình kết thúc cái câu lệnh echo ở đây. Và trong cái biến A này mình thích cần nối biến với là cat. Cat là cái mà mình vừa lấy ở đây này, và mình sẽ hiển thị ra từng cái một, là đây là cat name. Thì cái đoạn này bạn thấy là cái vòng lặp while này mình đầu tiên mình sẽ lấy cái kết quả của cái đầu tiên nhé, mình sẽ đặt một cái query đúng không? Sau đó mình sẽ truy vấn đến cái cơ sở dữ liệu của mình bằng cái câu lệnh là MySQL query. Sau đó nó sẽ trả về mà là ba cái kia là mình đã thấy ở trong cái PHP MyAdmin. Từ cái đó nó sẽ lấy cái câu lệnh là MySQL fetch array, và mình chọn là cái dạng array là array associate. Sau đó mình sẽ lấy tất cả cái kết quả của cái hàm MySQL fetch array này, mình lưu vào một cái hàm là cat. Thì cái hàm cat thì cái biến cat bây giờ nó đang là một cái array, nó chứa ba cái kết quả mà được trả về, như là about HTML như là bạn thấy trong PHP MyAdmin. Từ đó bây giờ mình muốn hiển thị ba cái kết quả đó ra thì mình phải sử dụng một cái vòng lặp là while, mình hiển thị từ từng cái ra một. Thì bạn thấy là cat thì bây giờ là cat name, mà bây giờ bạn quay về nhớ lại cái video về cái array thì bằng cái cách này mình gọi là cat, và mình dùng cái dấu ngoặc vuông và trong đó mình dùng cái dấu nháy này
Có nghĩa là mình đang hướng đến cái tên của nó, cái array của nó là cat name, mà mình muốn hiển thị nó ra trên trình duyệt. Bây giờ mình sẽ lưu cái này lại và kiểm tra cái trang index của mình xem nó đúng chưa. Mình kiểm tra trang index, mình đã có MySQL connect, ok. Mình sẽ ra trình duyệt và mình kiểm tra xem kết quả như thế nào. Mình vào mình refresh. Okay, thì nó sẽ hiển thị ra cái này cho mình là hình như là mình có cái home này là bởi vì mình dư cái ở dưới này này. Cái này mình chưa có xóa đi. Nếu bây giờ bạn xóa đi thì mình sẽ thấy ở ngoài này nó chỉ có là 3 cái là chính ở trong cái cơ sở dữ liệu của mình. Còn nếu mà bây giờ bạn vào cái phần là add category, bây giờ mình thêm một cái nữa như là contact us. Thế mà mình sẽ cho position của nó là 4. Mình add category. Mình ra ngoài này, mình refresh. Đó, thì bạn thấy the contact us ở trong, và mình thêm một cái nữa đi cho nó máu. Thì thấy cái contact us thì bây giờ nó đã ghi nhớ lại rồi, bởi vì nhớ video trước không mình làm cái echo ở cái value thì nó sẽ ghi nhớ lại cái này cho mình. Thì mình có thể thêm cái đây ở đây nữa là forum đi ha. Position ở đây là 5, mình add category. Đấy, và mình ra đây mình refresh. Đó, thì đấy là bây giờ ba cái này nó hiển thị theo cái dạng, nhưng mà theo cái mình bây giờ vào trong này mình thì refresh xem nó có thể hiển thị theo cái 1 2 3 4 5. Mình bây giờ muốn hiển thị nó theo position chứ mình không muốn hiển thị theo như cái dạng là tự do như thế này nữa. Mình muốn nó hiển thị theo cái cách mà mình đã định dạng cho nó hiển thị là 1 2 3 4 5 chẳng hạn. Thì mình sẽ sửa cái câu lệnh của mình một chút. Ở sau này thay vì là chỉ có câu lệnh select everything thôi, mình sẽ thêm một cái nữa là order by position ASD, có nghĩa là từ trên xuống dưới. Bây giờ bạn lưu lại, mình ra đây mình refresh. Đó, thì nó sẽ chỉnh theo cái thứ tự mà mình muốn ở trong cái database, như là history about là history là 1 này, xong đó đến about này, không, xong đến HTML, đúng không? Nhưng mà một khi mà bạn thấy bạn sử dụng như thế này thì bạn không có nên sử dụng là lúc nào cũng là everything. Everything là cái mà mình nhanh để mình muốn xem nó như thế nào thôi. Nhưng mà nếu mà thực ra khi chọn ấy, mình chỉ cần chọn những cái trường mà mình cần thôi. Thứ nhất là mình không nên cho ra trình duyệt những cái gì mà mình không có muốn. Và thứ hai nữa là nó làm như thế cái query nó phải làm việc nhiều hơn, thay vì nó phải chỉ hiển thị 1 hoặc 2 trường mà mình muốn thôi, nó phải hiển thị hết tất cả những cái trường mà mình không cần sử dụng ra. Thì cho nên bạn tránh nên sử dụng cái câu lệnh là select everything. Thì mình sẽ chọn ở đây là bởi mình chỉ muốn là cat name thôi, mình sẽ là cat name. Còn nếu mà sau này bạn cần cái gì thêm thì bạn thêm vào, nó cũng lúc đó nó không có trễ. Giờ mình lưu lại và mình refresh thì tất nhiên nó không có gì thay đổi cả, mình chỉ có thay đổi cái đó thôi. Và để kết thúc cái phần này thì mình có thể thêm thêm cái link này đến đâu thì bây giờ mình chưa đến link đến đâu hết, mình chỉ link tạm đến là index.php thì nó sẽ tất cả nó link đến trang này. Ok, mình refresh lần cuối cùng và mình ra trình duyệt và mình refresh thì khi bạn hover chuột qua thì bạn nhìn thấy cái phần ở dưới này nó sẽ thay đổi là thành cái link đến từng cái đấy cho mình. Và trong video sau thì chúng ta sẽ tiếp tục hoàn thiện cái ICMS của mình.